lạc mây vào trong tim mà mẹ xót xa, hai hàng mà nước mắt để nhỏ ra dòng dòng, non đi bốn bên cỏ mọc rậm như rừng. Anh đặt cho em nằm, em ngủ một khi buồn giờ lâu, anh lại mà thiếp đi hết trống mà canh một sang thì canh mấy hai, cúc hoa nằm ở dưới mả mà thương ơi. Thì nằm ngủ xót xa ngày dày, mẹ thì đánh thức cho hai thì đứa con dậy phen này. Con ơi mà có biết cái thân mẹ dày hay không, bấy lâu nay mẹ đương thì chua xót ở trong lòng. Dầu dầu nhỏ ra kể từ ngày mẹ thác ra mà cha tôi thì lấy vợ, về nhà tôi khổ lắm thay, để cho tôi là cái bà gì ghẻ nuôi dạy.